Hello anh em nhá, chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với channel của mình. Thì ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục giới thiệu cho anh em một con app kiếm tiền điện thoại cực kỳ mới, và nó cũng mới chỉ ra mắt thôi nhưng mà nó cũng đang cực kỳ là hot anh em ạ. Và con app này có tên là Kufun nhá. Nếu như mà anh em nào muốn biết thêm tìm hiểu thêm những cái thông tin về con app này thì anh em phải lên YouTube gõ từ khóa Kufun thì nó sẽ ra rất là nhiều những cái thông tin cho anh em. Và ở đây thì nó sẽ tổng hợp rất là nhiều những cái trò chơi, nói chung là tổng hợp hầu hết những cái trò chơi đang hot ở trên thị trường bây giờ để cho anh em có thể là tham gia chơi giải trí, hoặc là đặc biệt là anh em tham gia chơi thì kiếm tiền được nhá. Thì nếu mà anh em là chưa có tiền để tham gia thì anh em có thể tham gia cái chuỗi sự kiện của game. Thì đầu tiên đó là sự kiện báo danh, sau đó là sự kiện chia sẻ phục vụ mỗi ngày em nhá, để em nhận 3k tiền. Thì ngày hôm nay mình cũng đã báo danh và chia sẻ rồi. Và ở đây thì nó còn cái sự kiện nữa đó, như là chặt cây tiền. Đối với sự kiện này thì nó cũng tương tự như hai sự kiện kia, thì nó cũng sẽ được nhận một lần chặt free mỗi ngày khi mà anh em đăng nhập vào. Nhưng một cái điều đặc biệt nó khác hơn đó chính là anh em chặt thì nó sẽ có cơ hội nổ hũ anh em nhé. Nổ hũ thưởng rất là cao, đó lên đến hàng triệu đồng anh em ạ. Và ở đây thì nó còn rất nhiều những sự kiện nữa, nhưng mà cái sự kiện hay nhất đó chính là đại lý toàn quốc mà mình muốn giới thiệu cho anh em. Anh em thì cần chia sẻ link liên kết hoặc là mã QR thì đến cho anh em bạn bè gì đấy, thì anh em sẽ nhận được 30% tiền hoa hồng anh em nhé. Chỉ cần là người ta tải qua cái đường link của anh em thôi là anh em sẽ nhận được tiền hoa hồng nhá. Khá đơn giản đúng không? Và cái link tải game thì mình cũng đã để dưới mô tả rồi, anh em có thể click đường link bên dưới tải game về trải nghiệm mình nhá. Và anh em có thể là đây là cái cổng nào của game thì anh em hãy nạp siêu tốc này, nạp thẻ cào MoPay, Zalo Pay, Viettel Pay, QR Banking và E-Banking em nhá. Đó, nói chung là cổng nào cực kỳ đa dạng cho anh em để nạp tiền dễ dàng được. Và đây là phần rút tiền của game, thì đối với con game này nạp và rút thì nó là 1-1 anh em nhá. Có nghĩa là khi mà anh em nạp và rút tiền thì nó sẽ không mất, không chiết khấu đồng nào cả. Và khi anh em rút tiền thì anh em hãy liên kết trực tiếp cái tài khoản ngân hàng của anh em vào nhá, để anh em rút tiền dễ dàng được. Và trước khi rút tiền anh em đọc qua một số quy tắc này giúp mình nhá, để anh em có thể là rút tiền được nhanh gọn hơn. Brothers on the rise now. Woo! Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is so humongous, you were thinking that happens in it. Damn, man, I'm all that, yeah, I'm all that. I'm all that. Looking for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall. Tell me where they at though. They at, I'm the new pop, all I do is rap though. Yeah. Want me on your song? Throw a couple stats, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream.
flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. So I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back, yeah. Cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I've won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
难道都已经不怕了？开车了，英雄。